Quá chủ không đốn không được, không đốn sầu riêng lớn nổi tới nha, cái mít quá trời ngon, quá trời đẹp luôn, thành đòn hy sinh cái này cũng cốt cái kia.
quá trời, cái mồ nó bự rồi, lằn không nổi. Đây lằn qua đó khoảng mét à. Nặng dữ rồi. Về được đó cả nhà. Nãy lúa kéo từ đây giờ đây cỡ mét đó cả nhà. Mua quá trời lớn luôn, kéo rất là nặng. Giờ bón phân vô gốc chứ lấp tất lại cả nhà. Này là phân chuồng, chứ không phải phân chuồng giải gốc cả nhà.
mưa tới cả nhà ơi, rồi vô nghỉ. Sáng giờ lúa đào mấy cúc mít chặt với mới vừa bứng xong gốc nhãn đó cả nhà, rất là cứng luôn. Như hồi nãy đào lăn qua đây một gốc nhãn nữa, nhãn này nhãn kêu nhãn y đo gì nè cả nhà, có một cây một. Còn cái này là nhãn xuồng, bên đó mới chặt cây nhãn xuồng đó. Rồi chỉ mưa quá trời, rồi vô nghỉ cả nhà, cũng thu hết trơn rồi. Nào hết mưa ra làm tiếp.